ngôi nhà chung, phiên bản đặc biệt, sống và yêu. Sẽ là những trải nghiệm của 8 bạn trẻ tại một bán đảo hoang sơ, vắng vẻ, không một bóng người. Họ sẽ phải tìm đủ mọi cách để sinh tồn, vượt qua những thử thách của chương trình. Em rất là sợ. Vượt qua những giới hạn của bản thân để giành lấy chiến thắng với giải thưởng 100 triệu. Cặp đôi tỏ tình thành công sau khi kết thúc chương trình sẽ nhận được một chuyến du lịch nước ngoài do Traveloka tài trợ. Thùy Anh năm nay 23 tuổi, đang là một diễn viên trẻ gây được nhiều sự chú ý với khán giả thông qua những vai diễn ấn tượng trên màn ảnh trong thời gian qua. Diễm My, 25 tuổi, cô nàng từng đoạt giải Á Khôi Miss Áo Dài 2017, Hoa Khôi Tài Năng của cuộc thi Miss Việt Nam Beauty 2017. Senia Hokina, tên tiếng Việt là Hồ Khánh Linh, năm nay 29 tuổi, là một cô gái người Nga và đã có thời gian sinh sống ở Việt Nam khá lâu. Công việc của cô nàng là một giáo viên tiếng Anh. Cô nàng cá tính tiếp theo là Nguyễn Chinh, năm nay 22 tuổi, công việc hiện tại là sinh viên khoa quản trị kinh doanh và quản lý công ty may mặc của gia đình. Tyler Johnson, 28 tuổi, là một anh chàng người Mỹ. Công việc hiện tại của Tyler là giáo viên tiếng Anh và có tham gia làm người mẫu ảnh và các chương trình biểu diễn thời trang. Trần Nhật Trường, 25 tuổi, đang là một diễn viên trẻ. Anh chàng cũng có niềm đam mê lớn trong lĩnh vực ca hát và người mẫu. Hữu Thanh Tùng, 26 tuổi, là một diễn viên của nhiều bộ phim sitcom ấn tượng trong thời gian gần đây và là một diễn viên tiềm năng của sân khấu thế giới trẻ. Ngoài ra, anh chàng này còn có một niềm đam mê kinh doanh trà sữa, thời trang. Nguyễn Huỳnh Trinh, 32 tuổi, với vẻ ngoài thể thao khỏe mạnh, chững chạc. Công việc hiện tại của Trinh là một huấn luyện viên cá nhân, PT. Ngoài ra, anh chàng cũng có duyên với nghề diễn viên và người mẫu. Quy định dành cho các thành viên: 1. Không được quan hệ tình dục. 2. Không được sử dụng điện thoại, các mạng xã hội và tiền bạc cá nhân. 3. Không được rời khỏi khu vực quy định của chương trình. 4. Không được xin thức ăn và nước uống từ người dân địa phương. Sau một chặng đường dài, các chàng trai và các cô gái đã gặp nhau. Họ đã tạo cho nhau những ấn tượng đầu tiên. Các thành viên đã vượt qua thử thách dựng lều và nấu bữa ăn đầu tiên thật suôn sẻ. Cô nàng Nguyễn Chinh đã dành ấn tượng đầu tiên cho anh chàng hiền lành Nhật Trường. Còn Nhật Trường lại đang để ý Thùy Anh, trong khi Thùy Anh và Tùng đã quen nhau từ trước. Cô nàng Diễm My lại hào hứng với anh chàng khỏe mạnh, tháo vát Huỳnh Trinh. Cô gái người Nga Khánh Linh thì vẫn chưa để ý anh chàng nào. Khu vực quy định của chương trình là một bãi biển hoang vắng. Do điều kiện đường đi khó khăn nên nơi đây hầu như không có dấu hiệu của con người, ngoại trừ những mảnh xốp vỡ ra từ phao của ngư dân bị sóng đánh dạt vào bờ. Không biết cô nàng My định làm gì từ những mảnh xốp bỏ đi này. Yeah, em làm được đôi dép rồi. I'm impressed. No. Do tại vì mình quên mang dép theo, thấy đi lại thì lại không mang tiện để mang giày. Thành ra mình đã thấy được ở đây, ở đảo này rất là nhiều cái miếng xốp. Thành ra mình đã tận dụng những miếng xốp và những cái sợi dây thừng đó để làm nên đôi dép, để có thể mang lại để không bị xốc này kia. Không chỉ có xốp, các nguyên liệu khác cũng được My tận dụng khá tốt. Chị lấy hết bát cho em coi. Vài cái thôi. Thì mới đi. Chanh. Về cái khu vực bếp, mình đã làm một cái gọi là cái kệ để có thể úp những cái chén phơi lên những cái chén. Thì thật sự gọi là hài lòng thì mình chưa có hài lòng, chưa cảm giác là mình chưa khéo léo, nhưng cơ bản thì cũng gọi là làm được. Ở nơi bãi biển hoang vắng này, điều quan trọng nhất để duy trì sự sống lại là điều thiếu thốn nhất: nước ngọt. Need some ice. Good. Home pit for me. Sao anh? Thật không? Hiện tại thử thách khó khăn nhất thì
cũng chưa có thử thách nào khó khăn nhất, nhưng mà chỉ cảm thấy là thiếu nước thôi, cho nên là mọi người cũng rất là khát. Hiện tại thì trường cũng đang rất là khát và muốn uống nước rất là nhiều. Riêng sao nó kỳ không? Tại mình nấu bằng củi á, nó trong cái nồi đất nó có mùi khói á. Thế hôm sau mình nấu bằng cái nồi kia đi. Đúng rồi, tại mình nấu nồi đất nó có mùi khói đâu sao đâu. Này uống được mà. 1 cân nước uống là mừng lắm. Trong tình cảnh hiện tại thì nồi nước đun sôi ám mùi khói này lại là điều tốt nhất mà các bạn có được. Trong chiều ngày hôm nay là phải làm Nhà vệ sinh và bàn ăn. không chỗ thay đồ thôi, chứ nhà vệ sinh thì sao mà làm một cái chỗ đó được. Ý là chỗ thay đồ á. Các bạn tiếp tục nhận nhiệm vụ từ chương trình. Trong chiều hôm nay phải hoàn thành một cái bàn và dựng một cái chòi thay đồ. Ok, này anh sẽ làm cái bàn ăn. Còn Vậy thì hôm nay làm leader đi. thì chia team ra, 2 người làm bàn ăn, 2 người làm cái phòng thay đồ. Ok, làm chỗ thay đồ bên này đi rồi. Đúng rồi. Kiếm dây đi tụi anh. Tháo Đúng đây rồi, ra. xẻ cái dây đó ra đi. Xẻ cái dây đó ra đi để chặt cây cho. Đây đi, chị cầm lấy. Cái này á, xíu mình sẽ lót ở trên mặt bàn. Thời gian này, Chinh và Trình có vẻ thân thiết với nhau. Mai em đi bắt cá với tụi anh không? Dạ. Mai em đi bắt cá với tụi anh không? Em hả? Ừ. Đi. Trình giữ đi, lấy đá anh đóng xuống Trình. Đừng nóng vô tay em. Tập trung nhé. Ok. Đâu miệng. Tay em còn nâng tạ. Em có tập gym hả? Có. Em tập ở đâu? Tập gần nhà. Lúc trước em Ủa, còn mấy? thi cái nét model nữa mà. Thì lâu chưa? 2016. Ồ. 7 giờ đến 6. Sợ đạp. Nó mới trải qua gần hết 1 ngày thôi, cho nên là nói về có tình cảm á, thì em nghĩ là chưa. Nhưng mà việc tiếp xúc nhiều và nói chuyện nhiều, cảm thấy vui thì em nghĩ là anh Trình. Tại vì em nói chuyện với anh Trình hôm nay khá nhiều. Mà trong 4 cô gái thì mỗi người có một nét đẹp riêng và cá tính riêng. Nhưng mà đối với Trình thì là cô gái mà có sức hút và Trình khá là thích, đó là Trinh. Một cô gái thì là cũng khá gần với lại quê của Trình, đó là Quy Nhơn, Bình Định. Và cô ấy rất là mạnh mẽ và cũng như là rất là dễ thương, quan tâm mọi người. Trình rất là có thiện cảm với cô ấy. Cứ bình tĩnh thôi, xong rồi mình chỉnh. Cho mấy miếng đẹp lên trước đi, mấy miếng kia thì xíu mình thiếu mình lắp đi xong. Ủa? Đâu ngồi đấy nhỉ? Ở nhóm làm phòng thay đồ, mọi việc diễn ra khá suôn sẻ. Được rồi, vô đây sao thấp nữa. Vô đây là mình là ngang cổ rồi là được rồi. Mình chốc lá cây lên là đủ rồi. Các bạn đã tận dụng mọi thứ có thể tìm được ở nơi này. Lấy cái nào mà nó có cái chạm ba này nè, đó để mình thử.
Kiển. Dạ. Sao? Cắn hả? Ê, Kiển quá trời kìa. Kiển không à? Ổ kiến không rồi, bỏ đi. Ê, không hiểu sao tự nhiên tôi muốn trời mưa hả ba? Nhìn cảm giác cái mặt nó sưng luôn. Sưng đây. Sưng. Sưng to luôn đúng không? Không, sưng mấy cái đốt dưỡng á, dưỡng gãi. Dữ quá. Dưỡng rồi, ông đang dưỡng á. Ôi quá trời luôn kìa. Chết rồi. Rừng và biển ẩn giấu không ít những sinh vật có thể gây độc cho con người. Tùng lúc mà làm cái nhiệm vụ là mình đi chặt cây để mình làm một cái phòng thay đồ cho các bạn á, thì lúc đó mình đi chặt cây rồi mình cũng có đi ra phía biển để mình tìm bao và bạc. Thì mình không hiểu là lúc mà mình lên rừng để chặt cây thì không biết là có bị con gì cắn hay không, hay là lúc xuống dưới biển mà khi mình lấy mấy cái bao dơ này mình đi rửa thì có bị con gì cắn. Thì lúc mà quay về thì người ngợm mình ngứa hết, mà mình cảm giác được là môi và mắt mình, tất cả mọi thứ nó đều sưng lên, mình đờ vào và nó nổi từng cục. Thật sự là chưa bao giờ, cảm giác trong đời chưa bao giờ mà ngứa mà mình gãi, mình khó chịu đến như vậy. Ủa có ai mang thuốc dị ứng theo không? Lấy nước muối á, lấy muối á, pha với nước nè, rửa đi. Rửa ít thôi, rửa. Không biết là cái vết đó là do bị dị ứng hay là do bị sứa cắn như thế nào, không biết là nó có mau lành cho ảnh hay không nữa. Tại vì cơ bản cũng đang cố gắng kêu ảnh ngâm nước biển và tìm thuốc để bôi lên giúp cho ảnh mau khỏe không. Những cái vùng mà có đá đó, các bạn bắt những con còng chạy trên đá, hoặc là các bạn bắt những con cua đá có những cái càng rất to, các bạn nướng. Những loại đó là những loại cung cấp cho các bạn rất nhiều năng lượng. Vậy là nhân lúc nắng chiều còn chưa tắt, các thành viên tranh thủ ra biển bắt cua đá về để cải thiện bữa ăn. Cua nhiều thật, nhưng bắt được hay không lại là chuyện khác. Thôi nó chạy mất tiêu rồi. Cua nó tàn luôn. Sam, I can't do it. Why don't you help me? And you love. Come on. You love. She has very good English, so it was good to communicate with her. And like I said, we laughed a lot. And then when we went fishing for crab out on the rocks, and she wasn't afraid. She went right for it. So it was cool. It was funny to see. I enjoyed it. She's beautiful. She has a really nice smile. Bạn Taylor thì có một ấn tượng không tốt lắm, tại vì nói sao nhỉ? Mấy cái hành động của bạn á, bạn ấy như kiểu mình nói chuyện hoặc bạn suy kiểu này, hoặc là những cái câu nói của bạn ấy mình cảm thấy không được chín chắn, không được trưởng thành cho lắm. Thì những cái gì mình mong đợi thì nó lại xa hơn thế, còn những gì bạn ấy thể hiện lại hơi trẻ con. Xem ra bắt cua đá quá khó đối với các thành viên, cho nên các bạn đều đã bỏ cuộc. Chỉ có Chinh và Thùy Anh vẫn quyết cố gắng đến cùng. Hứa luôn, hay luôn. Giờ cho
cho bắt được con nghỉ ăn cua nửa năm. Thề luôn á. Cho bắt cái Chỉ muốn bắt được một con thôi mà không bắt được. bỏ ăn cua nửa năm luôn. Nghỉ ăn cua nửa năm. Bắt được một con đã từ từ nhỏ. Em đưa cái quần để phải nhé. Không mất cái càng nào. Em bị chuột rút rồi. Thêm một con nữa. Ui, con này to lắm luôn á. Thôi đứng đợi xíu cho nó ra. Trời ơi, cua ở đây nhiều dã man. Cua chỉ là cua nhỏ nhỏ thế này thôi nhưng mà nó rất là nhiều và rất là khó bắt. Thì anh phải mất chắc phải tiếng 2 tiếng ở dưới đấy để kiểu bắt cua. Lúc đầu thì mình bắt một mình không bắt được con nào cả. Sau đấy khi mọi người đã lên hết rồi anh thì có mỗi Thùy Anh với cả Trinh ở lại. Thế là hai chị em cùng nhau hợp tác thì bắt đầu từ đấy mới bắt được cua và bắt được rất là nhiều. Cũng gọi là kha khá có thể ăn được. Sau đấy thì lên bờ mới thấy là tay chân bị xước hết. Xong rồi sót, rất là sót. Các bạn lưu ý, chúng ta lặn biển khu vực có đá phải mang giày sinh đan, bận quần dài, quần thể thao, quần dài để hào nó không cắt chân. Tại vì con hào nó cắt chân chúng ta rất bén, chúng ta không cảm nhận được nó đã cắt chân đâu. Một hồi lên là chân chúng ta máu đầm đìa là bị hào cắt đấy. Lưu ý nhá. Cho dù máu đã chảy, nhưng xem ra niềm vui tìm được thêm thức ăn đã làm Chinh quên đi mọi cơn đau. Rất là vui và thú vị vì ngày hôm nay là lần đầu tiên trong cuộc đời em được trải qua cái kinh nghiệm là tự xuống biển và bắt cua đem về làm thức ăn cho mọi người á. Ôi là la, ôi là la. Sau bữa ăn trưa chỉ có cơm và bắp cải, bữa ăn chiều nay của các thành viên đã được cải thiện thêm món cua luộc. Trong hoàn cảnh này thì món ăn dân dã ấy chẳng khác gì sơn hào hải vị. Chưa bao giờ mình thấy nó ngon như vậy. Chưa bao giờ thấy nó ngon như vậy. Ngon. Con này mình ăn luôn cả vỏ được không? Có canxi. Những ngày tới em không ăn cua. Sao vậy? Mẹ em hứa rồi. Nè em thề em bắt được một cua em sẽ nhịn ăn cua nửa năm luôn. Cái cuối cùng bắt được một đống luôn. Sao em ăn nữa? Vậy là để giữ trọn lời thề, trong bữa ăn đó, Chinh đã không đụng đến con cua nào. Các thành viên đang dùng bữa chiều thì một cơn mưa trái mùa bất chợt kéo đến. Rồi mưa rồi. Rain. Mưa rồi. Rainy. Không in, mang chưa xong hả? Tới mà. Đang gặp càng ghệ. Trong lều chỉ có các cô gái với nhau và thế là những tâm sự giấu kín đã được nói ra. Ô, tính ra ảnh hơn em 10 tuổi luôn. Ai? Anh Trình. Mà nhìn anh trẻ đúng không? Nếu 32 tuổi mình so ra là trẻ. Đúng rồi, Em nhìn tới nó 27, 28. 32. 32. 86. Trời, trẻ luôn á. Trẻ, ảnh trẻ. Em nhỏ chắc, nhất. Chắc vì chị cũng hơi lớn tối rồi và cảm xúc và suy nghĩ của chị là khác, giống như chị không muốn chổi nữa và muốn Nói chung là chị để ý anh Trình hả? mông cong, ngực bự. Nói chứ chị cũng nói, chị cũng bảo là ấn tượng nhưng mà thực sự chỉ là ấn tượng thôi chứ chị chưa. Chị cũng này. Nói chung thì chị hỏi là trong đám trai thì có đúng ai thì có anh Trình là thực sự cũng ấn tượng, tại vì cơ bản chị cũng thích những người trưởng chạc, thích những mẫu người trưởng chạc và mạnh mẽ, thì thấy có vẻ là chỉ được ấn tượng vậy thôi, chứ còn mà để có cảm tình thì vẫn chưa cảm tình với ai, chỉ gọi là có ấn tượng đầu tiên thôi. Mưa rồi cũng tạnh,
ánh nắng chiều dần buông trên biển, các thành viên tạm quên đi những khó khăn và thử thách để cùng tận hưởng phong cảnh tuyệt đẹp nơi đây. Trong nhóm, có lẽ Tùng và Thùy Anh là thân nhau nhất bởi đã quen biết từ trước. Ủa sao anh tham gia chương trình này vậy? Thì Kiếm người yêu hả? anh thấy đặc biệt. Với lại anh cảm thấy thú vị là tại vì mình đi 7 ngày nè, chưa gì ngày hôm nay không là thấy thú vị rồi không? Muốn về chưa? sau vụ dị ứng. Không, đâu sao đâu, tại vì anh sợ, tại không soi, mình đâu có gương đâu có gì đâu, mình không có thấy được cái mặt như thế nào. Lúc anh cảm giác là cái mặt anh nó bị sưng sưng phồng lên. Ghê lắm. Sau này về có thể chương trình làm cái mặt anh nó mờ đi. Ghê lắm, phải thật á. Ghê lắm hả? Như kiểu mới phẫu thuật thẩm mỹ sao? Kệ không sao. Sao hôm nay đến thấy bạn mọi người thế nào? Chưa mà, em thì anh biết tính em rồi, nhưng mà Không hỏi em đâu. mấy bạn nữ thì chưa nói chuyện mà, phải nói chuyện thì mình mới biết được. Chưa nói chuyện luôn hả? Thì cũng có nói một vài câu thôi chứ cũng đâu Ý có là phải là xinh không? xinh mà, các bạn ai cũng xinh Ai mà. xinh nhất? Hả? Không, anh thấy ai cũng xinh đấy. Ngoài em ra. Em thì lúc nào mà anh không thấy xinh. Mấy bạn nào cũng xinh mà. Có ấn tượng với ai? Hả? Có ấn tượng với ai? Thôi, chưa. Có nghĩa là ấn tượng đầu thôi, kiểu gặp Ấn tượng lúc đầu à? thôi. Không, thật sự là bạn nào cũng dễ thương. Nhưng mà em thấy ba bạn nam em ấn tượng với ai? Không biết. Tại sao? Ví dụ như gặp lần đầu thì phải có ấn tượng với ai chứ. Ví dụ như lần đầu đi quay với anh là em phải ấn tượng với anh. Lần đầu anh gặp em anh thấy nào? Hôm đấy là một buổi sáng rất sáng, anh mặc một bộ bò từ đầu đến chân. Anh tỉnh ngủ luôn, anh đi gặp em cái là anh tỉnh ngủ luôn. Em thấy anh quay cả ngày, anh sung sức không? Không, anh nói thật, em chưa hỏi bao giờ, em chưa hỏi. Không, dễ thương mà, không thật, anh nói thật là em dễ thương rồi. Tính cách của em hòa đồng, vui vẻ. Như vậy không chỉ công việc của mình không mà nhiều công việc khác nó đều rất là ok. Giống Anh như không trả lời vào trọng tâm là thế. trọng tâm. Anh nghĩ gì anh phải nói chứ. Thì em nghĩ là anh nghĩ là em dễ thương rồi em thoải mái vui vẻ. Còn lúc mà lần đầu gặp anh thì em nghĩ anh thế Nhưng nào? mà em xinh không? Xinh. Chứ cái đó là thừa rồi đúng không? Gặp hả? Ừ, lần đầu gặp anh em thấy sao? Đồ hàm gái. No. Không thì em thì tại vì không biết là không vui, rất là vui, kiểu có gặp nghĩa là kiểu là anh mê gái đúng không? kiểu đồ mê gái ấy. Không phải, thật ra là vui vẻ, lúc đó vui mà với thêm là anh cũng quen Khoa, anh quen ekip nhiều mà. Anh đâu quen em đâu. Thì lúc đó Anh sỗ sàng vậy, anh cứ tiến tới em thôi à, anh nhưng mà em sợ. nhưng mà trong cái MV là mình yêu nhau rồi tùm lum, có nghĩa là ví dụ như là mình phải vui vẻ, mình phải giỡn lúc đầu thì mình làm việc bên tốt rồi chứ nếu mà thật ra nếu mà lúc đó mà anh vào nhá, anh ngồi một góc em ngồi một góc mà đến quay những cái lúc quay Không thì cả nghĩa là trong đầu em nghĩ thế thôi, nói là em vẫn thấy ôi Nhưng đáng mà- yêu vui vẻ ở đâu chứ mà kiểu chắc là xong rồi đến khi em đi quay chung anh thêm một phim nữa thì em có nghĩ là anh hám gái không? Không thì em thấy là anh cũng kiểu đưa ra được nhiều cái ý tưởng rất là kiểu ý tưởng hay á, ý tưởng kiểu độc, không phải độc mà ý tưởng kiểu có ý tưởng trong đầu á. Ừ, nhưng mà ý anh nói là sau này đi quay phim học sinh rồi có thấy còn anh còn mê gái không? Anh vẫn còn mê em mà. Anh chỉ tập trung làm việc thôi. Rồi Thế anh không mê em đâu. Từ đợt phim anh không mê em đâu. Em buồn quá. rồi bây giờ tự nhiên lại đi chung cái này nữa nè. Có duyên ha. Hẹn em kiếp sau. Thì bây giờ tìm hiểu mấy bạn nam nữa đi, biết đâu lỡ khi mình đi về mình gặp được một cái người bạn. Em thực ra em chỉ muốn đến để giải stress thôi, thật sự là như vậy. Thì giải stress nhưng mà đôi khi mình tâm sự biết đâu gặp một người hợp làm sao. Người ta cứ nói đừng quá yêu. Cảm giác thích nhỉ, anh cũng thích cảm giác như vậy. Nó Đúng là kiểu không công nghệ, không gì không cả. công nghệ rồi trừ ở ngoài mấy ông này quay phim ra. anh thôi đi bộ phòng đi Đi về làm cho mọi người đi. đi về kêu mọi người đốt lửa đi. Thật ra Tùng với Thùy Anh đã biết nhau cũng khá lâu, hơn 1 năm kìa. Thật ra thì hai anh em đi quay chung với nhau cũng có giỡn, cũng có
nói chuyện nhiều, nhưng mà hôm qua là lần đầu tiên hai đứa cũng ngồi xuống tâm sự, rồi cũng hỏi một vài câu là tại sao em lại chia tay bạn trai, rồi em đến chương trình là như thế nào. Nói chung là cũng chia sẻ một vài điều thì mình cũng hiểu thêm một chút xíu về Thùy Anh. Thì thật ra thì đã quen Thùy Anh từ trước rồi, cho nên là có cảm giác xem Thùy Anh nó thân thiết hơn so với những ba bạn nữ còn lại. Trong khi đó, ở một nơi khác, Hôm nay em muốn uống trà sữa. Trà sữa không tốt. Trà sữa calorie nhiều lắm. Ôi trời ơi anh ơi. Thay đổi topic đi. Nếu mà người yêu của anh là uống trà sữa phải hạn chế một tuần uống được 2 ly thôi, không uống nhiều, hiểu không? Uống nhiều quá, anh dạy gym mà bạn gái uống trà sữa nhiều đâu có được. Rồi anh ơi. Nó sai. Ok, đồng ý. Ok. Đồng ý. Ok, nha. Dạ. Tuần 2 ly thôi nha. Dạ. Ok. Dạ. Dạ. Giỏi quá. Dạ ngoan luôn. Dạ. Ngoan quá. Dạ. Em có đi nhiều ở Việt Nam chưa? Em có đi Nha Trang, Phan Thiết, Quy Nhơn? Anh ơi, đi hết rồi, Đi đi hết. nhiều ngành rồi. Tại vì em cũng qua rất nhiều chương trình về du lịch và công pha. Thì Em làm MC hả? dạ, em làm MC trên VTC10 và STV12. Thì em có nhiều Đi nhiều chương hả? trình giống như em đi qua một nón xa, rồi em tìm hiểu về cuộc sống của người ở đó, hay món ăn của người ta, hay công việc của người ta vậy đó. Thì Chắc em ăn nhiều phải không? Đi tới đâu là ăn tới đó. nữa. Anh thì rất thích con nít. Anh thì rất thích con nít và thường thì thích con gái. Dạ, con gái. Thì con gái nhìn cưng anh rất là thích. Hôm bữa anh cũng mới nói chuyện với mẹ á, xong rồi cái anh với mẹ đang nói chuyện, cái mẹ nói ủa sao con chưa chịu lấy vợ nữa. Đúng rồi, À. em cũng muốn hỏi anh, em thấy là anh đẹp trai nè, có công việc nè, rồi nói chung là tối của anh cũng tốt rồi, cũng lấy vợ được rồi, và anh lắm PT thì chắc có rất nhiều con gái theo anh. Nói chung là những Cái đó em chỗ nghĩ nào thôi. cũng có nhiều con gái đó. Thì tại sao? Không hiểu thật á. Cũng có, nhưng mà tại vì cái tuổi anh á, Nhiều lắm thì không trốn được đúng không? tại vì á cái tuổi anh á thì là tuổi anh là tuổi cọp, tuổi dần á, Việt Nam. Thì là nếu mà con trai tuổi dần á thì nếu mà lấy sớm á thì không được. Nếu sớm á thì sẽ có bị hai vợ, hai người vợ. Cho nên là anh phải lấy trẻ. Trẻ là 40, Chắc là 50. 35 thôi. 40 già lắm. 35 thôi. 35 hả? Ý là em phải đợi anh 3 năm nữa hả? Thôi em đi về, bye bye. Em về Sài Gòn chia tay đi. Linh, một cô gái cũng khá là dễ thương trong nhóm. Linh thì ở Việt Nam là 17 năm rồi. Cô ấy nói tiếng Việt rất là tốt. Và tối qua thì Trình với Linh có trao đổi về công việc cũng như là gia đình. Và có chút xíu về tình yêu cũng khá là thú vị. Trình đánh giá Linh một cô gái dễ thương. Trình khá ấn tượng với Linh. các thành viên đang trải qua ngày sinh tồn đầu tiên nơi bãi biển hoang vắng và họ cũng đã làm quen với nhau rất nhanh. Tùng và Thùy Anh thì đã quen nhau từ trước. Chinh và Trình tỏ ra ăn ý và thân thiết trong khi làm việc. Linh thì có vẻ khá thích Trình. Với các thành viên bây giờ, khó khăn lớn hơn cả là với lượng lương thực và nước uống ít ỏi, họ phải tồn tại đến ngày cuối cùng tại nơi thiên nhiên hoang dã. Họ có cùng vượt qua được thử thách nào đang chờ đón họ? Liệu từ trong hoàn cảnh khắc nghiệt, tình yêu có nảy mầm? Mời các bạn đón xem tập tiếp theo